Trong pháp môn làm mới là có 4 bước, xong dạy cái bước thứ nhất là tươi hoa. Và con nghĩ nó một cách rất là đơn giản là học để nói cảm ơn, thank you. Người Mỹ cảm ơn rất là dễ dàng. Ai đưa cho mình một cái gì, làm cái gì cho mình đều nói thank you. Và người Việt ít khi nào nói cảm ơn lắm, tại vì mình cảm thấy đó là khách sáo. Nhưng mà khi mà những người Việt chúng ta qua định cư ở nước Mỹ thì chúng ta cũng học nói cảm ơn nhiều hơn. Nói cảm ơn với những người khác rất khó. Nhưng mà nói cảm ơn với chính mình còn khó hơn nữa. Và ngay cả những người Mỹ, những người trẻ cũng như những người không trẻ bằng, khi con nói chuyện với họ thì thật sự họ cũng ít khi nào hoặc là chưa bao giờ từng cảm ơn chính họ. Luôn luôn mình nghĩ rằng là mình cần phải giỏi hơn, cần phải đẹp hơn, cần phải hay hơn. Rất ít khi nào mình hài lòng với chính mình, hoặc là chỉ đơn giản biết ơn những gì mình có. Thì khi mà con học tiếng Hán Việt, con khám phá ra một cái từ Hán Việt này. Từ này nghĩa rằng là túc. Cái character, Chinese character này nghĩa là túc. Mà túc có nghĩa là đầy đủ. Và túc cũng có nghĩa là bàn chân. Và nếu mà đại chúng nhìn vào đây á, trong cái character này á, nó có cái khẩu là cái miệng, đúng không? Nó có thể tượng trưng cho cái đầu. Đây là cái thân, đây là cái tay, và đây là hai cái chân. Nếu đây là cái mà con chia sẻ với lại người trẻ, những đứa con nít và những em thanh thiếu niên, con hỏi các cháu, do you have a head? Các con có cái đầu không? Yes. Con có cái thân không? Yes. Con có cái tay không? Yes. Con có hai cái chân không? Yes. Then are you enough? Con có đủ không? Yes. Say it louder. Nói lớn lên. Con có đủ không? Yes, I am enough. Và đó là một cái cách nhìn nó thay đổi. Nó thay đổi cái cách nhìn về chính mình và những người khác. Để mình không có đặt quá nhiều cái đòi hỏi mà nó không có thực tiễn cho chính mình và cho những người khác. Tại vì nếu mình nhớ, cái đầu của mình vẫn còn tóc nè, cái đầu của mình, cái não bộ nó vẫn còn work, nó vẫn còn tốt nè, vẫn còn sáng suốt nè, vẫn còn cái thân, không những một cái tay mà mình có tới hai cái tay, hai cái chân mình vẫn còn đi được, dù mình có dùng walker đi nữa, mình vẫn còn đi được. Then you are enough. Mình đủ. Và tự nhiên mình sẽ rất biết ơn, rất trân quý. Tại vì không những cái này mà tim, phổi, ruột, gan, bao nhiêu là cái bộ phận trong cơ thể của mình, và bao nhiêu là cái đức tính tốt, bao nhiêu là cái sự nỗ lực, cố gắng. You are more than enough. Và để nói với chính mình thank you, cảm ơn. Và để nói với những người thân của mình, những người xung quanh của mình, những người làm việc với mình, thank you, cảm ơn và công nhận được. Nó rất là quan trọng. Tại vì con người mình, vì mình có quá nhiều kỳ vọng và đòi hỏi, it's never good enough. Không bao giờ đủ. Mình nhìn mình một cách rất là critical. Cái sự chỉ trích, cái sự đòi hỏi của mình nó quá cao. Và khi mình nhìn những người khác đó, you are just never good enough. Thường á, con sẽ trách cha, trách mẹ. Con đã từng trách mẹ của con.
Tại vì mẹ của con sinh ra con, để con ở ngoài Quảng Ngãi, để cho ngoại nuôi. Đến lúc 6 tuổi mẹ con mới mang con vào trong Sài Gòn. Con ở với mẹ được 12 năm. Tới lúc con 12 tuổi, có nghĩa là con ở với mẹ con được có 6 năm thôi. Nhưng trong 6 năm đó, mẹ con thức dậy đi làm từ sáng cho tới chiều tối. Và có những lúc mẹ con ngủ ở qua đêm ở nơi khác, và chị em con ngủ một mình ở trong một căn nhà. Và lúc đó con rất là sợ ma, con rất là ám ảnh. Những cái bóng nó đã ám ảnh con rất là nhiều năm. Vì mẹ con đã để hai chị em con ở trong nhà. Một đứa thì 6, 7 tuổi, 8 tuổi. Em con thì gần 4 tuổi, nhỏ hơn con. Rất là đáng sợ. Và con đã trách mẹ con. Con đã xem mẹ con giống như là một bà phù thủy. Khi nổi giận sẽ chửi mình, sẽ đánh mình, sẽ nói mày là cái đồ something. Và quăng những cái chén, những cái đồ sứ, những cái china, những cái đồ sứ rất là tốt. Mẹ con quăng vô con, quăng vô tường, ngay sau lưng con. Nhưng mà khi mà con lớn lên, chính con trở thành một người phụ nữ. Con cảm nhận được những cái nỗi khổ của mẹ con. Và từ lúc con đi tu, con học đi cho mẹ. Con ngồi yên cho mẹ. Con đi cho mẹ. Tại vì mẹ chưa bao giờ có cái cơ hội được ngồi yên. Chưa bao giờ được đi những bước đi thanh thản nhẹ nhàng như là chúng ta được đi ở đây. Và tự nhiên con cảm nhận được lúc mẹ con mất, mẹ con chỉ mới 36 tuổi thôi. Mà có 2 đứa con. Có một người mẹ, người em trai, người chị gái, những đứa cháu, mẹ con lo hết cho cả gia đình. Con 36 tuổi con làm được gì? Không có gì hết. Không làm những điều mẹ con đã làm. Và từ sự tu học, con không dám trách móc mẹ con nữa, chỉ trích mẹ con nữa, mà con rất là biết ơn mẹ con. Dù mẹ con đã có những cái hành vi, những cái lời nói rất là vụng về, nhưng nếu liệu con trong cái vị trí đó, con có được như mẹ con hay không? Đừng nói là khá hơn mẹ con. Đó là những cái mà khi mà mình học làm mới với chính mình, học làm mới với chính con người của mình, thấy được, thương được và chấp nhận được những cái giới hạn của chính mình, thì tự nhiên mình sẽ thấy được, thương được và trân quý được những cái giới hạn của người khác. Còn nếu không thì mình nhìn vào một cái chậu hoa như thế này, mình chỉ thấy một cái cánh hoa mà nó bị héo. Mình không thấy được những cái nụ hoa đẹp. Mình không thấy được những cái nỗ lực, những cái cố gắng của nó. Người Việt của mình, con thấy rất rõ cái văn hóa của mình rất là dễ chỉ trích, chê bai. Trong khi đó, để mở miệng nói một lời cảm ơn, một lời công nhận rất khó. Đó là một cái văn hóa. Tất nhiên nó cũng có những cái bản tánh con người khác nhau. Có những người dễ nhìn thấy những cái đẹp, những cái thiện, những cái lành. Đó là một cái phước. Còn những người cái bản tánh của mình dễ chê, dễ đòi hỏi, nhưng mà rất là khó để biết ơn, để công nhận, thì sự tu học vẫn rèn luyện được cho mình, để mình có khả năng nói được với chính mình. Thank you. Thank you. Thank you for all of your efforts. Thank you for still being here. Mình vẫn còn có ở đây mà. Đó đã là một cái kỳ công rồi. Cứ làm như vậy mỗi giây mỗi phút. I love you. Trước khi
con lên thiền đường, cái cơ thể con nó rất là bệnh, rất là mệt, và con đã nằm 15 phút và con đã scan the body ra và cứ nói thank you, I love you, thank you for all of your efforts. Con đã làm như vậy và con làm như vậy mỗi một ngày và nhiều khi rất là nhiều lần, vì những cái đau nhức, vì những cái khó chịu trong thân thể. Con xin đại chúng lắng nghe một tiếng chuông. Bước thứ hai là bày tỏ cái sự hối lỗi của mình. Đơn giản nghĩa là xin lỗi, I am sorry. Để học xin lỗi nó còn rất khó hơn nữa. Có một cái cuốn sách mà một neurosurgeon là một bác sĩ phẫu thuật về não bộ. Ông tên là Dottie James. Ông viết cái cuốn sách là Into the Magic Shop, về cuộc đời của ông. Là một người Mỹ trắng nhưng rất là nghèo, từ một cái vùng California, hình như gọi là High Desert, California. Và gia đình của ông, cha thì nghiện ngập rượu, mẹ thì bị bệnh và bị trầm cảm. Và ông may mắn lúc mà ông 8-9 tuổi gặp được một người phụ nữ ở một cái magic shop, một cái tiệm mà nó bán cái đồ thủ thuật á, thủ thuật. Thì bà ta nói rằng là nếu con trở lại mỗi một ngày trong 6 tuần tới, khi mà bà có mặt ở đây, bà sẽ dạy cho con về những cái cách để chăm sóc chính con. Và đứa bé đó nghĩ rằng là ở nhà cha mẹ không có ai chăm sóc mình hết, không ai nhìn ngó nói chuyện với mình hết. Thành ra đứa bé đó mỗi một ngày đã đạp xe đạp tới cái magic shop đó chỉ để được ngồi kế bên một người mà sẽ nói chuyện với mình và sẽ lắng nghe mình. That was the only reason. Nhưng mà trong 6 tuần đó bà đã dạy cho đứa bé này. Và khi ông lớn lên, ông hiểu đó là meditation, là thiền. Học nhìn những cái tư duy của mình. Tại vì cái đứa bé đó thấy mình là nobody, không là gì hết, và sẽ không là gì hết trong tương lai. Nhưng mà bà dạy cho cháu là hãy học thở, học buông thư và thấy được những cái tư tưởng tiêu cực của mình và buông nó đi. Những tiêu cực về chính mình, những tiêu cực về cha mình, về mẹ mình, về hoàn cảnh của mình, buông nó xuống để cho cái tâm mình nó rỗng rang. Và đứa bé đó đã học được như vậy. Và đứa bé đó đã nhờ người giúp để mà điền đơn đi học đại học. Và ông đã xin vào trường y, và lúc đó cái GPA của ông, cái điểm của ông chỉ có 2.3, 2.5 thôi. Thì tất nhiên là họ không có cho ông phỏng vấn. Nhưng ông đã xin vào, quyết định, nhất định giải thích cái hoàn cảnh của ông và nói tôi có thể làm được điều đó. Đó là nhờ ông học. Buông bỏ những cái tư duy tiêu cực của mình và nói với chính mình, đây là những điều tôi muốn làm được cho cuộc đời của tôi. Cha mẹ tôi làm không được, nhưng tôi làm được. Và ông đã có một cái niềm tin, và người ta đã cho ông vào medical school.
vì cái niềm tin đó, không phải vì cái điểm cao của ông. Thì sau cái cuốn sách mà gọi là Into the Magic Shop, đi vào cửa tiệm phép lạ, thì ông viết cái cuốn sách Magic Mind là mới ra trong năm nay. Thì ông nói về biểu hiện manifestation, về manifesting. Đó là danh từ của Phật giáo. Đó là về tâm lý học Phật giáo khi mà mình nói duy thức, duy biểu. Only manifestation, only consciousness. Đạo Bụt đã nói về tất cả những cái biểu hiện mà mình thấy đều là từ tâm. Và ông học về Phật giáo, và ông nguyên một cuốn sách ông nói về manifestation. Tất cả đều là những biểu hiện từ tâm. Thì ông nói thí dụ như trong cái não bộ của mình, những cái cấu trúc nó liên đới với nhau, nó có một cái network, một cái mạng lưới, nó gọi là default mode network. Nó là một cái mạng mặc định, có nghĩa là nó đã có một cái quy trình sẵn như vậy rồi. Cái tâm của mình khi mà nó không có focus, chú ý vào một cái gì đó, khi nó không có niệm, không có định, thì automatically, tự nhiên nó sẽ đi vào cái mode network này, default mode network, hoặc là DMN, là nó sẽ bắt đầu nó chạy ở trong đầu, nó nghĩ lung tung và nó tự phán xét, đánh giá chính nó. You're not good enough, this is not good enough, this is bad, this is stupid. Có nghĩa là nó sẽ nói những cái điều đó. Và sẵn nó nói luôn về những người khác nữa. You are stupid, you are not good enough, you make mistakes. Có nghĩa là cái default mode network này nó sẽ lan man liên miên. Nó là một cái voice inside very critical, đầy những cái chỉ trích, những cái phán xét, những cái đòi hỏi về chính mình và những người khác. Default là nó tự động, nó đi vào trong đó. Giống như là trên computer, nó nói you haven't chosen Google as your default website or web browse. Bạn chưa chọn. Vì sao? Nếu bạn chọn nó sẽ automatically tự động đi vào Google mà không cần phải đắn đo. Có nghĩa rằng là khi mà mình không có chánh niệm, khi mà mình không có chánh định, thì đây là cái operation, cái cách cái cách vận hành của cái tâm mình, nó đi vào cái default mode network, một cái mạng mặc định có sẵn. Và có một cái network, một cái mạng khác gọi là salience network. Salience nghĩa là cái gì đó nổi bật. Người ta nghiên cứu nói là mỗi một cái second, mỗi một cái giây, cái não bộ của mình nó tiếp nhận từ 6 cho tới 10 triệu bits of information. 6 tới 10 triệu tin tức. Bits là những cái đơn vị nhỏ nhất. Đó là một cái lượng information rất là lớn, đúng không? 6 cho tới 10 triệu. Nhưng mà não bộ của mình nó chỉ có thể process consciously, có nghĩa là nó chỉ ý thức được chỉ có 50 bits per second, chỉ có 50 thôi. 50 bits tin tức, trong khi đó nó tiếp nhận 6 tới 10 triệu. Khủng khiếp không? Có nghĩa rằng là 99.9995% những cái tin tức đi vào não bộ của mình, nó đi vào não bộ của mình một cách vô thức, mình không có ý thức. Những cái đi vào mắt của mình, tai, mũi, lưỡi, thân, ý, sự xúc chạm, những cái tư duy của mình, những cái năng lượng của người khác, nó đi vào mình. 99.9995% mình không có ý thức. Mình chỉ có ý thức 0.0005%. Nhưng mà mình rất là chắc chắn. Right? Are you sure? Yes, I'm sure, of course.
Đó là tại sao trong Kinh Kim Cương, đại chúng nhớ cái câu mà sư ông dịch là nơi nào có tướng là nơi đó còn có sự lường gạt. Phàm sở hữu tướng, giai thị hư vọng. Đúng không? Nơi nào còn có tướng, nơi đó còn có sự lường gạt. Và có một cái documentary về neuroscience. Cái title của nó là Perception Deception. Hay không? Perception Deception. Đây là tướng. Những cái tưởng của mình thấy những cái tưởng của mình. Deception là sự dối trá, lừa gạt. Đó là một cái documentary. Con rất là mong quý cô chú, các em watch this documentary. Sư ông rất là thường nói 99% của mình là những cái tri giác sai lầm. Và science prove that. Và ngay cả khi mà mình nhìn, thí dụ như đại chúng nhìn con, nhìn vào con, thấy sư cô Đặng Nghiêm, nhưng thật sự nó chỉ là những cái dot here and there, một vài cái dot thôi, và nó nối lại và nó làm nên cái mà mình thấy. Mình chỉ thấy 1%, chỉ có 1% của cái gì mình thấy thôi. 99% là não bộ của mình, nó tự kết nối những cái điểm lại. Đó là khoa học. Và Bụt đã dạy như vậy, và sự thực tập của mình sẽ giúp mình thấy được như vậy. 99, mà không phải 99%, mà thật sự là 99.999% là từ cái tưởng của mình, từ những cái tri giác của mình, nó nối kép lại. Có thể nó không có ý thức. Thì để mà thấy được những cái này á, nó sẽ giúp cho mình rất là nhiều. Để khi mà thực tập làm mới, những cái điều tư duy rất là tiêu cực về chính mình và những người khác, nếu mà mình hiểu được rằng là những cái tướng và những cái tưởng mà mình có, sư ông dạy là hãy hỏi chính mình, are you sure? Bạn có chắc không? Yes, I'm sure. Then check again. Vậy thì hãy nhìn lại một lần nữa đi. Nó sẽ giúp cho mình vừa biết ơn, có thể tưới hoa được, mà vừa hối lỗi được. Những năm tháng khi mà con mới vào tu á, con mang trong lòng của mình rất là nhiều khổ đau và rất là nhiều cái mặc cảm. Con nhớ có một lần khi con ở Xóm Hạ, con mới xuất gia thôi, thì con đi ra cái cánh đồng ngay kế bên Xóm Hạ, ngay trước khi vào cái mé rừng, và đứng con khóc, con gào thét những cái khổ đau nó trào lên, và con khóc thoải mái, tại vì lúc đó không có ai gần hết, và nó là một cái cánh đồng mênh mông và khu rừng hai bên. Nhưng mà một giây phút tự nhiên nó đi giống như là một tia chớp đi qua trong đầu của con. Nếu mà con tiếp tục chỉ một giây nữa thôi thì con sẽ trở thành một người điên. Có nghĩa là cái ngưỡng cửa giữa sanity and insanity, giữa cái tâm nó sáng, cái tâm trí đi qua cái tâm mà điên loạn đó, nó chỉ là một cái lần. Và giây phút đó nó đến với con rất là nhanh. Con há miệng ra, con thở vào cái hơi thở sâu nhất của cái cuộc đời của con, và con sụp xuống, hai chân hai tay sụp xuống. Và lúc đó con bắt đầu con cầu nguyện. Con lạy Bụt, con lạy Thầy, con lạy Tổ tiên, giúp cho con đừng bao giờ khổ như vậy nữa, đừng bao giờ đi vào cái nơi tối tăm này nữa. Và đó là một hơi thở, nó đã cứu con.
để con không có trở thành người mất trí. Và lúc đó, sau đó con cảm nhận được tại sao có những người mất trí. Họ đi ngoài đường, họ la hét, họ cười nói nothing matters anymore. Những cái social conventions, những cái you have to be like this, mình phải như thế này thế kia, nó không có nghĩa lý gì hết. Mình tự do thoải mái. Nhưng mà tự do thoải mái đó chỉ có nghĩa là những cái cảm xúc của mình nó trở thành mình, nó take over, nó làm chủ mình và mình hoàn toàn mất hút. Nó chỉ nghĩa là như vậy thôi. Và con tiếp xúc được với giây phút. Hơi thở đó đã cứu con. Và nó giúp cho con trở về và thấy được không chỉ mình là nạn nhân, mà mình đã trở thành phạm nhân từ bao giờ. Có nghĩa rằng là trong chúng ta có những người đi qua những cái khổ đau, những cái trauma ở trong cuộc đời của mình. Một người khác, một nhóm người khác, một quốc gia khác đã làm cho mình khổ. Một ngày, một lần, một thời điểm nào đó, bao nhiêu năm đó. Nhưng mà chính mình đã trở thành phạm nhân. Có nghĩa là mình dày vặt, mình làm khổ chính mình lặp lại những gì người đó nói một lần, mình nói trong đầu mình hết ngày này qua ngày khác, hết năm này qua ngày năm khác, không biết bao nhiêu ngàn lần. Những gì người đó làm với hình hài của mình đã trở thành phạm nhân, mình đã abuse, lạm dụng, ruồng bỏ bê, đem vào thân thể hình hài của mình những cái rất là xấu ác, rất là tàn nhẫn. Mình tự làm cho chính mình. Thành ra khi mà nói về mà hối lỗi, bày tỏ cái hối lỗi, con học bày tỏ cái hối lỗi đó với chính mình. I'm sorry. Tôi xin lỗi em. Tôi đã làm khổ em. Tôi đã nói những điều rất là tiêu cực, rất là ác độc với chính mình. Như là mình sống để làm gì? Mình nên chết đi. Mình chẳng là gì hết. You are worthless. Học nói xin lỗi với chính mình. I'm sorry. I don't want to say like that to myself anymore. Và con có thể nói với đại chúng một cách rất là thành thật. Sau những năm tu học, bây giờ con không bao giờ nói một điều tiêu cực với chính mình. Con vẫn có những cái lầm lỗi, con vẫn thấy được con có thể làm tốt hơn, thì con nói với mình, oh, I'm so sorry, I did that, I said that, I can do better. Con nói với mình như vậy, nhưng con không có put myself down, con không có giày đạp chính mình. Đó là một tiến bộ rất là lớn. Đối với con đó là một sự tự do rất là lớn. Bây giờ thì con thực tập, có nghĩa là đừng trách người khác. Con vẫn có những cái trách móc người khác. Nó ít hơn ngày xưa rất nhiều. Và khi mà con nghĩ về người khác một cách tiêu cực á, thì nó không có passionate, nó không có nhiều cái đam mê như những ngày trước. Là vì con vẫn học nhìn nó một cách nó toàn diện hơn, cái big picture. Thay vì chỉ nhìn một cái cánh hoa nó bị héo, mà mình vẫn nhớ những cái ân tình, những cái cố gắng nỗ lực của những người khác, thay vì mình thấy những cái thiếu sót của họ. Và mình cũng học tự giải hóa trong chính mình. Tại vì làm mới không có nghĩa là lúc nào cũng đến nói với người kia, oh, you hurt me. Đó là cái bước thứ 3. Mình chia sẻ với người khác là người có làm cho mình đau. Hoặc là mình nói, ôi tôi xin lỗi, tôi đã nói điều này làm điều đó. Mình phải làm mới với chính mình trước. Tại vì nếu mình không làm mới được với chính mình, những lời mình nói bằng miệng nó chỉ là ở ngoài môi thôi. Và mình sẽ lặp lại. Thành ra đối với con, cái cách thực tập mà chắc ăn nhất là hãy làm mới trong chính mình. Với mình và với người đó trong chính mình. Để dù cái hoàn cảnh nó có xấu, nó có bất như ý như thế nào đi nữa, nhưng trong lòng mình vẫn thấy được những cái tốt, những cái nỗ lực của chính mình và của người kia. Và mình vẫn thấy rằng nếu có một cơ hội để hàn gắn, con muốn được hàn gắn.
Nếu có một cơ hội để thương yêu nhau, con muốn cái cơ hội đó, chứ không phải rằng là triệt để đóng cửa hoàn toàn. Và cái đó đó, đối với riêng con, nó cứu chính mình. Tại vì nếu cái tâm mình đóng lại, không thấy một cái khả năng nào nữa, mình đóng cửa hoàn toàn, thì chính mình trở thành cục đá. Và chính mình sẽ tiết ra rất là nhiều cái stress hormone, những cái nội tiết tố căng thẳng, và chính mình đem bệnh vào trong chính mình, vào thân, vào tâm của mình. Con người của mình nó ngày càng khô héo, cằn cỗi, ác nghiệt. Đó là cái con thấy được. Những cái gì xảy ra chung quanh con trong thế giới này, con người trở thành ác nghiệt, cay độc, là vì mình không thấy được possibilities, những cái mở ra, những cái ân tình, những cái hối lỗi thấy được, thì nó sẽ cứu. Mà nó cứu ai? Nó cứu chính mình. First and foremost, trước tiên là nó cứu chính mình. Con thỉnh đại chúng cùng lắng nghe một tiếng chuông.